Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh tiramisu, một phiên bản hơi khác với món bánh tiramisu truyền thống để trong cốc, mà nó sẽ là tiramisu cake với phần bạt bánh gato và bánh được dỡ ra khỏi khuôn. Loại tiramisu cake này thì sẽ rất phù hợp giống như một loại bánh kem để tặng sinh nhật, và các bạn hoàn toàn có thể dễ dàng trang trí thêm, biến tấu với kem tươi hay trái cây tươi nhé. Bánh tiramisu cake này thì rất cân bằng giữa phần kem và phần bánh gato, nên mình sẽ không bị ngán khi ăn. Các lớp bánh hòa quyện, thơm mùi rượu, cà phê và vị béo của kem. Ngoài giới thiệu với các bạn món bánh tiramisu cake này thì mình cũng chia sẻ với các bạn trong quá trình làm cách làm món bánh này mà không cần dùng lò nướng hay máy đánh trứng gì hết nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào luôn. Đầu tiên là phần bạt bánh gato. Nguyên liệu để làm gồm có 2 quả trứng, 55-60g một quả tính cả vỏ, 40g đường, 45g bột mì, 1/2 thìa cà phê tinh chất vani. Nếu các bạn muốn làm cốt bánh cacao thì mình sẽ thay 5g bột mì bằng 10g bột cacao. Với bánh tiramisu thì cốt bánh mình làm sẽ không cần cho sữa và dầu ăn, vì sau đó mình sẽ còn thấm bằng nước cà phê và bánh sẽ còn hút ẩm nhiều từ phần kem sữa nữa. Hôm nay thì mình sẽ dùng lò nướng để nướng bánh. Các bạn hoàn toàn có thể dùng cách hấp như mình đã làm với món bánh bông lan hấp trên kênh của mình. Hoặc các bạn cũng có thể dùng loại bánh samba hay bánh lady fingers như thế này. Bánh này thì mình nghĩ là rất dễ kiếm ở các hàng tạp hóa. Nguyên liệu để làm bánh này thì cũng chỉ là trứng, đường với bột thôi. Bánh này cũng là loại bánh để làm bánh tiramisu truyền thống nhé. Đầu tiên mình sẽ tách riêng lòng trắng và lòng đỏ. Mình có thể cho tất cả số đường vào lòng trắng luôn, sau đó mình sẽ đánh đến khi lòng trắng trứng bông cứng. Khi lòng trắng đã bông, lúc này thì mình cho lòng đỏ vào cùng với tinh chất vani. Mình sẽ đánh ở tốc độ thấp khoảng 20 giây. Trứng vẫn khá là bông sau khi mình trộn với lòng đỏ nhé. Giờ thì mình sẽ dây bột vào. Mình sẽ trộn nhẹ tay theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Nếu các bạn trộn không quen thì có thể dây bột làm 2 đến 3 lần sẽ dễ trộn hơn nhé. Khi ta không còn nhìn thấy bột khô nữa thì mình đổ bột vào khuôn. Hôm nay thì với công thức này mình dùng khuôn tròn đường kính 15cm và mình cũng đã lót giấy nến ở đáy khuôn. Các bạn thấy là hỗn hợp trộn xong khá là đặc. Với hỗn hợp này thì mình cũng có thể cho vào túi bắt kem và bóp bánh ra khay để làm bánh lady fingers.
Còn với những bạn nào trộn không quen, làm hỗn hợp sau khi trộn mà bị lỏng ấy, thì nướng bánh bằng khuôn cũng là một lợi thế để bột không bị chảy ràn ra nhé. Mình sẽ nướng bánh trong lò 160 độ C trong vòng 25 đến 30 phút. Khi bánh đã chín thì mình lấy ra để nguội hoàn toàn rồi lấy bánh ra khỏi khuôn. Mình sẽ xẻ bánh làm đôi. Bánh chưa dùng thì mình bọc kỹ để bánh không bị khô quá nhé. Bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị phần kem. Nguyên liệu để làm gồm có 2 lòng đỏ trứng gà, 40g đường, 50ml sữa, 100g kem tươi whipping cream, 150g phô mai mascarpone, 4g gelatin khoảng 2 lá. Đầu tiên mình ngâm lá gelatin trong nước lạnh để vậy cho gelatin mềm. Mình sẽ đánh đều lòng đỏ trứng với đường. Trứng sẽ nhạt màu và đặc dần. Khi này thì mình sẽ cho sữa tươi vào trộn đều. Ta sẽ mang hỗn hợp này đun cách thủy, vừa đun vừa khuấy đều. Nhờ công thức bánh tiramisu ấy, phần kem người ta sẽ dùng lòng đỏ trứng đánh bông nhạt màu và trộn vào kem ăn luôn. Nhưng mà để tránh cho việc nhiều người không muốn ăn trứng sống thì mình cho vào chút sữa và đun cách thủy như thế này nhé. Ta sẽ khuấy đến khi hỗn hợp hơi sệt. Các bạn thấy là mình có thể quẹt một đường trên phới như thế này. Vậy là hỗn hợp trứng của mình đã được rồi. Mình sẽ bắc xuống, mình thả các lá gelatin đã ngâm nở vào luôn. Vì hỗn hợp vẫn còn ấm nóng nên gelatin sẽ tan hoàn toàn nhé. Giờ thì ta để nguội. Sau đó mình cho kem phô mai mascarpone vào. Đánh đều cho hòa quyện. Giờ thì mình cần trộn nguyên liệu cuối cùng là kem tươi đánh bông. Kem tươi đánh bông thì sẽ giúp cho kem của mình xốp nhẹ hơn. Các bạn có thể xem clip trên kênh của mình về cách đánh bông kem tươi. Với những bạn nào không có máy đánh trứng ấy thì các bạn có thể đánh bằng tay nhưng mà nó sẽ lâu hơn một chút. Ngoài ra thì mình cũng chia sẻ với các bạn một cách là mình cũng có thể dùng loại kem tươi dạng xịt này. Mình nghĩ kem tươi dạng xịt này thì được tìm thấy khá là dễ dàng ở các siêu thị. Nó rất là tiện cho những bạn nào không có máy đánh trứng ở nhà nhé. Và có thể được dùng để làm bánh tiramisu này hoặc là bánh cheesecake không dùng lò nướng. Mình sẽ chỉ cần cân đến lượng kem tươi cần thiết thôi, vậy là được rồi.
Sau đó mình sẽ trộn vào hỗn hợp phô mai trứng. Các bạn chú ý là kem tươi xịt này đã ngọt sẵn rồi nhé. Vậy nên nếu các bạn dùng kem tươi đánh bông bình thường, không đường thì mình sẽ cần tăng lượng đường ban đầu lên. Vậy là kem của mình đã hoàn thành rồi. Giờ mình chỉ cần ráp bánh nữa là xong. Mình sẽ chuẩn bị phần nước cà phê gồm có 1 đến 1 thìa rưỡi bột cà phê hòa tan nguyên chất, hòa cùng với 2 thìa canh nước nóng cho tan. Sau đó mình cũng cho thêm 1 thìa rưỡi cà phê rượu rum. Nếu các bạn không thích mùi rượu thì có thể bỏ qua, nhưng mà cho rượu vào làm cho bánh của mình ngon hơn gấp 10 lần ấy. Công thức này mình dùng cho khuôn ring tròn đường kính 16 cm. Để giữ cho bánh không bị chảy ra ngoài và lấy bánh ra dễ dàng hơn thì mình bọc một cái màng bọc thực phẩm ở dưới như thế này. Mình sẽ để lát bánh đầu tiên vào. Mình sẽ dưới phần nước cà phê lên thấm đều bánh. Các bạn cứ thoải mái thấm bánh với nước cà phê này nhé. Sẽ không sợ bánh bị nhũn đâu. Vì bánh này thì mình làm với rất ít chất lỏng rồi. Lượng nước cà phê trong công thức thì mình pha vừa đủ để thấm đều 2 lát bánh nhé. Sau đó ta sẽ đổ một nửa hỗn hợp kem lên trên. Hỗn hợp sẽ tự dàn đều. Mình lặp lại ở phần bánh còn lại, không cần đợi phần dưới đông đâu nhé. Mình sẽ để bánh trong tủ lạnh trong vòng ít nhất 6 đến 8 tiếng cho kem đông lại và các phần bánh hòa quyện vào với nhau. Bánh của mình sau khi để qua đêm đã đông hoàn toàn rồi. Nếu các bạn không muốn phần bột cacao thừa rơi ra đĩa thì mình có thể rắc cacao ngay lúc này. Sau đó mình nhấc khuôn ra đĩa khác. Để lấy bánh ra thì mình áp một cái khăn nóng xung quanh thành khuôn, bánh sẽ lấy ra rất là dễ dàng. Vậy là món bánh hôm nay đã hoàn thành. Mọi người cũng có thể trang trí các lát bánh với dâu tây, bột cacao và một chiếc nĩa.
Nếu các bạn thích hãy like video này và đăng ký kênh của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.